Xin chào các bạn. Hôm trước mình có chia sẻ video cái cách để mà hạ áp từ cái pin cell này nha các bạn. Từ pin cell này xuống 1,5V để xài cho cái đồng hồ đó các bạn. Thì hôm bữa mình chưa có kiểm tra cái ampe. Hôm nay mình sẽ đo test kiểm tra cái dòng ăn của cái đồng hồ với hai cách nha các bạn. Cái cách đầu tiên đó là mình sử dụng cái 4 con diode nối tiếp với nhau coi nó ăn dòng như thế nào. Và cái cách thứ hai đó là mình sử dụng cái con IC AMS 1117 nha các bạn. Cái con này sẽ nắm ra cái điện áp 1.5V rất là chuẩn luôn. Bây giờ mình sẽ tiến hành đấu nối và test cho các bạn xem ha. Gắn nối tiếp 4 cái con diode này thì đồng hồ sẽ chạy ha. Đó, đồng hồ đã chạy bình thường rồi. Điện áp bây giờ là 4V ha. Đó, nó đã giảm này. Còn 3.5 này. Do cái dòng của cái đồng hồ này nó khá nhỏ các bạn, cho nên cái áp nó không có sụt bao nhiêu ha, nó khoảng tầm 2V nha các bạn, nhưng mà vẫn chạy bình thường, đồng hồ không có bị sai đâu các bạn. Mình sẽ tiến hành là đo dòng. Với cái trường hợp đồng hồ như thế này, mình đo dòng nó ăn bao nhiêu ha. Để đo được dòng đó các bạn nhớ chuyển về cái thang đo mini ampere nha. Mình rút cái dây đỏ này đó, và mình chuyển về này, mình để là 20 mini ampere nha các bạn, mình để 20 ha. Đó, mình để như vậy và mình sẽ ngắt cái đoạn này ra. Đó, bây giờ mình sẽ mắc nối tiếp nha các bạn, mắc nối tiếp ha. Nối tiếp qua đồng hồ đo. Các bạn để ý cái dòng nhé, dòng đang nhảy này, nó chưa được 1 mA nữa mà nó đang ở cái mức là 0.4, nói chung là khoảng 0.5 mA nha các bạn, khoảng 0.5 mA ha. Như vậy thì dòng qua 4 con diode này thì khá là nhỏ luôn, quá ok luôn các bạn ha. Rồi các bạn nhớ ha, các bạn nhìn trên đồng hồ này 0.5 mA ha. Giờ mình sẽ đo bên cái con chip AMS 1117 nha các bạn. Nguồn ra này, nguồn ra của chip này các bạn ha. Nguồn ra của chip mình sẽ đấu với đồng hồ nha các bạn. Nguồn ra của chip mình sẽ đấu với đồng hồ. Và bây giờ này mình sẽ đấu nối tiếp đồng hồ đo ha, qua cái mình sẽ đấu nối tiếp qua cái đồng hồ này với con chip thì xem nó tình trạng là nó ăn bao nhiêu dòng nha các bạn. Đó, như này ha. Các bạn quan sát đồng hồ này, nó ăn tới 4 dòng, 4,2 mA nha các bạn. Ăn 4.2, 4.3. Như vậy thì nó ăn dòng khá là cao, gấp cũng mấy lần luôn nha các bạn. Cái kia là 0.5 và cái này tới 4, như vậy nó gấp chục lần ha. Đó, các bạn thấy này, quan sát này, nó tới 4 mA nha các bạn. Rồi bây giờ mình sẽ dùng công thức mình tính toán để coi là thực tế thì với cái nguồn pin 2200 mAh thì cái đồng hồ này nó sẽ chạy được bao nhiêu ha. Rồi với cái trường hợp là mình cho diode nha các bạn. Diode thì đây là cục pin 2000 này, 2000 mAh này. Các bạn chia cho, hồi nãy là mình tính là 0.4, 0.5 đi, mình tính 0.5 này ha. Đó là sẽ ra 4.000 giờ nha các bạn. Mình sẽ chia tiếp cho 24 là ra số ngày này, là 166 ngày gì đó, các bạn chia cho 30 này, 30 này. Như vậy á thì nó được khoảng 5 tháng rưỡi nha các bạn. Như vậy nếu mà một cục pin lithium này 2000 mAh thì nó sẽ xài cho được cái đồng hồ này khoảng tầm 5 tháng nha các bạn. Với trường hợp các bạn xài con chip AMS 117 đó các bạn, thì mình sẽ tính là mình xài con chip là mình cũng 2000 này, các bạn chia cho cái dòng tải của nó là 4 đúng không các bạn. Dòng tải của nó sẽ là 4, sẽ bằng 500 giờ. Các bạn chia tiếp cho 24 ra số ngày, như vậy được khoảng 20 ngày, được 3 tuần nha các bạn. Nếu các bạn sử dụng con chip như thế này thì sẽ xài được cái đồng hồ này khoảng tầm 3 tuần. Đó thì nếu như trong trường hợp này nha các bạn, mình nghĩ nên sử dụng cái mạch sạc cho cái cục pin này.
Đó thì khi các bạn xài thì các bạn sạc cho nó thì có nghĩa là mình sẽ duy trì được, không phải thay pin nha các bạn. Thì với trường hợp này hoàn toàn khả thi ha. Còn nếu như các bạn mà muốn cái thời gian nó kéo dài hơn, ít phải thời gian các bạn sạc hơn, thì mình nghĩ nếu như mình có nhiều cái cục pin như thế này, các bạn gắn trực tiếp qua diode hạ xuống 1.5 hoặc là 2V gì đó để sạc cho đồng hồ, thì cái thời gian sẽ rất là lâu, được nhiều hơn nha các bạn. Thì hôm nay mình chia sẻ với bạn cái phương pháp, cái cách tính cái thời gian để mà sử dụng cái cục pin này qua hai cách. Vậy thì các bạn sẽ thấy cái cách nào hay tiện lợi á, thì các bạn áp dụng cho chính gia đình mình nhé. Nếu mà có điều gì thắc mắc, các bạn để lại phần bình luận giúp mình. Hãy like video, hãy chia sẻ video này cho nhiều người được biết. Xin cảm ơn các bạn đã xem video của mình. Chúc các bạn thành công nha.